ty phụ tùng ô tô nhập Mỹ nhập khẩu về Việt Nam cụm gương chiếu hậu cho dòng xe Chevrolet phiên bản Chevrolet Cavity. Và gương chiếu hậu của công ty phụ tùng ô tô nhập Mỹ nhập khẩu trực tiếp từ Mỹ và được sản xuất tại Mỹ theo tiêu chuẩn của GM. Đây, Made in USA. Bộ gương chiếu hậu là một bộ gương tổng thành bao gồm phần thân gương, đế gương và cả mặt gương. Đây là cụm gương nguyên khối. Quý khách hàng có nhu cầu về các sản phẩm ô tô cho các dòng xe nhập Mỹ cũng như các dòng xe nhập châu Âu, vui lòng liên lạc công ty phụ tùng ô tô nhập Mỹ. Chúng tôi đã được tư vấn về giá cả cũng như các giải pháp về phụ tùng với giá cả và chất lượng tốt nhất.